hàng ngự trong ta, như trời thương mây trắng, như trăng yêu đêm thâu, như sao diều thương nhau. Chỉ có ngày lá vui không ngừng hoa reo, chỉ có ngày tiếng ca vang dội ngàn xa, chỉ có ngày là cội nguồn sức sống, vật được dưỡng nuôi bởi đấng thiêng liêng, Ngài là mẹ, là cha, là cội nguồn muôn sự sống. Kính thưa Thánh Hải Vô Thượng Sư, lòng từ ái bao la của Ngài luôn tuôn chảy, thấm nhuần mọi chúng sinh trong toàn cõi vũ trụ và mang đến cho địa cầu này sự che chở thương yêu. Nhân ngày lễ mẹ, chúng con xin kính chúc Ngài vô vàn sức khỏe và sứ mệnh thiêng liêng của Ngài sớm được viên thành. Xin nhân loại trân quý những ân sủng mà Ngài ban tặng và cùng theo đuổi lối sống từ bi để muôn loài sống trong hạnh phúc hoan ca. Hãy ăn chay, sống xanh, cứu địa cầu.